top 10 cầu thủ sinh năm 1984 xuất sắc nhất vẫn còn đang thi đấu. Số 10, Milos Ninkovic, câu lạc bộ Western Sydney Wanderers tại Australia. Số 9, Cristian Sabunara, câu lạc bộ Rapid Bucharest tại Romania. Số 8, Juan Manuel Insaurralde, câu lạc bộ Sarmiento tại Argentina. Số 7, Wagner Love, câu lạc bộ Atletico Goianiense tại Brazil. Số 6, Santi Cazorla, câu lạc bộ Real Oviedo tại Tây Ban Nha. Số 5, Matthew Valbuena, câu lạc bộ Apollon Limassol tại đảo Chip. Số 4, Nicolas Viconis, câu lạc bộ Celaya tại Mexico. Số 3, Makoto Hasebe, câu lạc bộ Eintracht Frankfurt tại Đức. Số 2, Andres Iniesta, câu lạc bộ Emirates Club tại UAE. Và vị trí số 1, Thiago Silva, câu lạc bộ Chelsea tại Anh.